phượt thủ hơi thiếu một chút văn hóa đó đi. Tối qua trên đường đi làm thì gặp mấy cái đoàn phượt thủ đi chơi ở đâu về sợ quá. Các ông đi phóng tốc độ cao, sau đó thì còn bật đèn chợ sáng, mỗi xe 4-5 đèn chói lọi vào mắt, tí nữa thì mình phi xuống dệ vì mấy ông đấy. Đó, hỏi làm sao mà mọi người có cái ác cảm về các đoàn phượt thủ. Nhưng mà thôi, mặc kệ các ông phượt thủ hơi thiếu một chút văn hóa đó đi. Chúng ta hôm nay sẽ là một món cũng của các phượt thủ, đó là thay vì chúng ta sẽ dùng thịt để ốp bồng bô thì hôm nay chúng ta sẽ cho những cái quả vải vào trong giấy bạc và dùng sức nóng của bồng bô để sấy khô quả vải này xem có ăn được không nhé. Mời cả nhà cùng theo dõi video.